Hello, chào mừng em phải đến một clip của mình nha. Thì hôm nay mình tiếp tục làm một clip câu cá nha anh em ơi. Thì hôm nay mình sẽ để máy ở góc quay này cho anh em tiền được xem. Bye bye, gặp lại em những clip sau nha. Hello, chào mừng em đến clip của mình. Thì hôm nay mình tiếp tục ra clip câu cá nha anh em. Thì mình đang quay ở vị trí này đẹp. Chị tao chưa đặt. Mà mấy bị đau mà tao lên lên mà mấy à. Tao nói xuống á. Tao đau xuống đi. Thằng mua mặt xuống với tạm đi mỏ đi. Bye bye, gặp lại em. Tay có bằng xuống rồi yeah. Không đang có bằng. Đâu có bằng tay đi. Ai bằng mi. Tay nói đi tay ai bằng mi. Đồ mà mới tạo cái là bà đã luồng ngao rồi biết. Bay phục chuyển chỗ lại thì được nghe. Yeah. Đi cô quá đi. Tay cũng. Má, chú xin đau cháu. Không được. Đang có bằng. Xấu lại vậy đâu. Má, cái xong mình nhục luôn. Chú xin đau cháu. Sao mai bé đau nên cho cậu đi nữa. Bye bye, hẹn gặp lại em những clip sau nha. Bye bye. Mình phải tấm thăng đa tốc tin với em ơi. Hello em, nhưng thời điểm này mình tiếp tục ra clip cho em ơi. Mình sẽ làm clip câu cá nhé. Đây mình sẽ để máy góc quay này. Tùng ơi, cầm hai máy. Không. Giờ khô đó mà khô này. Mình ăn nữa đây. Nó nhiều. Em lấy nha. Chị đuối cả chị đuối bé ơi. Nâng được không rồi. Hai máy. Em biết ở đây dưới bao nhiêu máy không? 5 máy mà ăn một trăm ăn cơm 5 máy mua bộ một đấy. Được 2 mấy. Tao nói hết. Tao mua 2 mấy bắt đôi ăn đánh cho Rồi mai này sao? Đúng mà. Đủ em mình lên được à? Không được phải không? Đúng mà. Thằng mô chứ thằng mô không cầm hai máy. Chứ cầm mô. Chứ tay cầm mô. Chứ tay cầm mô nè. Ôi ơi. Đúng mà. Khiếp. Đu ta là cái phí. Thấy đu nó phản rồi. Tay cháu được tốt mà. Chứ. Cả đi ăn đi. Tay là cháu được tốt mà. Hello, chào mừng em đến cái clip của mình nha. Thì hôm nay mình tiếp tục ra clip câu cá cho em ơi. Ôi đâm một kiểu luôn. Thằng mắt luôn. Cái đầm nhám ấy, thằng mặt luôn mới. Đâm. Mặt. Xanh mặt luôn. Dạ. Đúng rồi, bắn lên. Thằng này hai máy luôn này. Chết. Lô lô cả đâu. Anh em ơi, tê đặt chia rồi, bye bye em nha, bye bye. Yeah. Ok. Chào cả anh em. Quay trở lại với cái ngôn mình. Nào mình sẽ làm clip đi câu cá. Ôi ơi, đập cái bẫy ra đi. Câu câu nha em. Đây, có chuyện chụp khả tay ơi. Quay bên ngoài thôi, chỉ quay ra bên ngoài được rồi. Ngồi ngoài á. Hoặc ngồi chỗ khác thì quay cạnh khác, để quay đi cho nó phải khác. Ui ui, con 5 kg nữa. 5 kg đi đâu đi cá nữa. Cái nhạc bữa đi quay là ít hơn mấy con nhạc thôi. Nhặt đó. Hào hứng đang đời 5 kg đi dân bản sắc. Bây giờ con cảm thắt cổ cái dương đi.
có hứa với con nữa hai bác cô tay cái họ đưa hàng nữa tông quá lấy cũng khó đừng nói cứ cái lúc nó sai nữa không nữa không là thắt con người chết mẹ đó ui tao là cá đó tần lên đâu anh phải cầm mạnh đi hả lên xe đôi chân nữa đấy cá rồi Wow, mua lên rồi anh ấy ơi. Anh ấy còn ghép tiền mô tô. anh này ta mà em vô mà đó lấy Này con tình ghê gì? Không biết. Anh Mày đấy. Mày đưa lên tung á. Ok nè, bây giờ mình sẽ mua đây cốc cả. Tao tiếng đạt chưa? Đạt. Sáu lưng này gần đủ rồi. Mấy cái rồi. Cái này gần đủ rồi này. Tao tông công 2 cái luôn đi. Cái đầu tiên. Không có để cái bài mà tại cái tông. Anh em ơi, tôi cũng tiêu rồi nha anh em. Mình cũng kết thúc video tại đây luôn. Bye bye.